Liệu một chiếc áo giáp xích thời Trung Cổ có thực sự bảo vệ bạn an toàn trong các trận chiến thời Trung Cổ? Trước tiên là với dao. Không hề hấn gì, chiếc áo và người mặc vẫn nguyên vẹn. Bây giờ hãy thử bắn một mũi tên xem sao. Cú va chạm mạnh làm mũi tên bị vỡ, nhưng có vẻ như nó không xuyên thủng được lớp bảo vệ của áo giáp. Lớp bảo vệ của áo giáp xích thực sự rất mạnh. Phân tích kỹ mới thấy, mặc dù mũi tên bị chặn lại và bị gãy, nhưng chính phần cán gãy lại gây tổn thương ở bên trong. Vậy nếu bị một ninja phóng dao vào người thì sao? Con dao đã cắm vào áo giáp xích, thậm chí lưỡi dao cũng bị cong lại, nhưng vẫn không thể vượt qua lớp bảo vệ của áo giáp. Cơ thể bạn chỉ bị áo giáp va chạm tạo ra một cái hố nhỏ. Như vậy, trong các trận chiến cổ đại, áo giáp xích chắc chắn sẽ bảo vệ bạn khỏi bị thương nặng.